Nếu bạn từng đi mua vàng hay chỉ đơn giản là lướt mạng xã hội, chắc chắn sẽ thấy những cái tên rất quen. Vàng 10K, vàng 14K, vàng 18K, vàng 24K, rồi thêm đủ thứ tên gọi như là vàng Tây, vàng ta, vàng 999, vàng cưới, vàng trang sức, vân vân và vân vân. Vậy chữ K trong vàng thực chất là gì? K ở đây không phải là nghìn, cũng không phải là một ký hiệu bình thường. K là viết tắt của carat, carat là thang đo độ tinh khiết của vàng. Và cái này thì nó khác với carat, đơn vị đo trọng lượng của đá quý. Cái K của vàng là chữ K, còn carat trong đá quý nó là chữ C. Chữ C trong carat của đá quý dùng để đo độ tinh khiết, còn chữ K trong vàng dùng để đo lượng vàng ở trong một cục chẳng hạn. Nói thế cho dễ hình dung. Thì con người quy ước vàng tinh khiết tối đa là 24 phần. Tại sao lại quy ước là 24 phần chứ không phải là 100 phần? Thì ở Trung Đông và Địa Trung Hải cổ đại, nơi vàng được giao dịch từ rất sớm, người ta dùng các hệ đếm như là 12, 24 và 60. Đây là lý do một ngày có 24 giờ và một giờ thì có 60 phút. Và khi nói đến chữ K ở trong vàng thì bạn cứ hình dung một cái cục vàng của bạn thì người ta chia làm 24 phần. Mỗi phần như vậy tính là 1K. 10K có nghĩa là 10 phần vàng và 14 phần kim loại khác. 18K là 18 phần vàng cộng với 6 phần kim loại khác. 14K là 14 phần vàng cộng với 10 phần kim loại khác. Tức là K càng cao thì vàng càng nhiều, vàng càng nhiều thì lại càng mềm, và càng mềm thì lại càng đắt. Nhưng tại sao vàng càng xịn thì lại càng mềm chứ không phải là càng cứng? Người ta có câu là lửa thử vàng, gian nan thử sức cơ mà. Thì hãy đến chi tiết hơn với điều này. Vì sao vàng càng nguyên chất lại càng mềm? Đây là chỗ mà nhiều người hiểu nhầm. Trong đầu chúng ta thường mặc định rằng kim loại thì phải cứng, mà vàng càng xịn càng đắt thì càng phải cứng. Nhưng vàng thì ngược lại hoàn toàn. Vàng nguyên chất là kim loại rất mềm, thậm chí mềm hơn tưởng tượng rất nhiều. Bề mặt của vàng tinh khiết là vàng 24K có thể xước chỉ bằng một vết cào nhẹ, bóp hơi mạnh là móp. Nếu bạn đeo một chiếc vàng nhẫn 24K để làm việc nhà, rửa bát, xách đồ hay là va chạm thường xuyên, chỉ sau vài hôm là thấy biến dạng rõ rệt. Nó không vỡ, không gãy, nhưng nó không giữ được hình dáng ban đầu. Nguyên nhân nằm ở cấu trúc của vàng nguyên chất. Các nguyên tử vàng sắp xếp liên kết với nhau không quá chặt, nên chúng dễ trượt lên nhau khi có lực tác động. Chính vì vậy, vàng rất dễ rát mỏng, kéo sợi. Điều này từng được con người tận dụng từ hàng nghìn năm trước. Nhưng mặt trái của ưu điểm này là vàng nguyên chất không phù hợp cho những thứ cần độ cứng và độ bền cao. Chính vì vậy nên nếu nhìn lịch sử, bạn sẽ thấy một điều rất rõ ràng. Vàng nguyên chất rất hiếm khi được dùng để làm đồ đeo hàng ngày. Nó không được sinh ra để chịu va đập và cọ sát liên tục. Thay vào đó, vàng nguyên chất được dùng cho những vai trò khác, nơi mà độ mềm không phải là vấn đề. Nó được đúc thành thỏi để tích trữ, làm tiền tệ cho các nền văn minh cổ, hoặc trở thành vật trao đổi giá trị, nơi người ta cất giữ, chôn giấu, truyền đời, chứ không mang ra sử dụng thường xuyên. Nói cách khác, vàng càng mềm thì càng nguyên chất, và càng mềm thì lại càng có giá, càng mềm thì lại càng quý. Còn trang sức mà bạn hay đeo thì lại là một câu chuyện khác. Trang sức không chỉ để ngắm mà để sử dụng, để va chạm với đời sống hàng ngày. Một món trang sức đạt chuẩn cần phải đáp ứng rất nhiều yêu cầu cùng lúc. Nó phải đủ cứng để không bị móp, đủ bền để không bị hỏng, giữ form đủ lâu để không méo sau thời gian sử dụng. Và đặc biệt là nếu có đính đá thì phải giữ được đá quý một cách chắc chắn. Một chiếc nhẫn vàng gắn kim cương mà chỉ cần va nhẹ là bung chấu thì rõ ràng không chấp nhận được. Và chính tại đây, con người bắt đầu nhận ra một sự thật. Vàng nguyên chất quá mềm để làm trang sức. Nếu cứ cố dùng vàng 24K cho mọi thứ thì trang sức sẽ rất nhanh hỏng, rất nhanh biến dạng và gần như không thể chế tác những mẫu tinh xảo. Thế là con người buộc phải tìm cách can thiệp vào bản chất của vàng. Lúc này con người pha vàng ra và chúng ta có những cái K dưới 24. Đây là điểm mấu chốt và cũng cần phải làm rõ. Pha vàng không có nghĩa là vàng giả. Pha vàng thực chất là một phương pháp kỹ thuật chứ không phải là gian lận cái gì cả. Nó đơn giản là việc trộn vàng nguyên chất với một lượng kim loại khác như là bạc, đồng, niken, kẽm theo những tỷ lệ nhất định để tạo thành hợp kim vàng. Khi các kim loại khác được đưa vào thì cấu trúc của vàng sẽ thay đổi, các liên kết trở nên chặt hơn, khiến vật liệu cứng hơn, ổn định hơn và chịu lực tốt hơn. Nhờ việc pha vàng, người thợ kim hoàn có thể tạo ra những món trang sức ít bị móp méo, dễ giữ được hình dáng, dễ chạm khắc chi tiết và quan trọng nhất là giữ đá quý chắc chắn. Nếu không pha vàng, gần như không thể làm ra những thiết kế cầu kỳ mà chúng ta thấy ngày nay, từ nhẫn cưới, dây chuyền, hoa tai cho tới những món trang sức gắn nhiều viên đá nhỏ li ti. Bây giờ hãy cùng đi chi tiết vào các loại K của vàng. Đầu tiên là vàng 10K, chúng ta sẽ đi từ nhỏ đến lớn. Vàng 10K có nghĩa là gì? Vàng 10K tức là trong 100 gram vàng thì có 41,6 gram là vàng thật, còn lại là 60 gram các kim loại khác. Tức là vàng ở đây chưa chiếm đến một nửa. Ưu điểm của vàng 10K là rất cứng, rất dễ chế tác, làm được mẫu mã cầu kỳ và giá rẻ nhất trong các loại vàng.
Chính vì thế vàng 10K xuất hiện nhiều trong trang sức, nhẫn, hoa tai, dây chuyền đeo hàng ngày, thường được mạ vàng bên ngoài cho đẹp. Nhưng nhược điểm là giá trị thấp, bán lại thì lỗ rất nặng, không giữ được tiền và không phù hợp để tích trữ. Như vậy là vàng 10K thì mua để đeo thì đẹp chứ không giữ được giá trị. Tiếp đó là vàng 14K, tức là trong 24 phần thì có 14 phần là vàng. Nếu mà quy ra 100 gram thì có 58,5% là vàng, phần còn lại là hợp kim. Vàng 14K thì không quá ít vàng như vàng 10K, nó vẫn giữ được độ cứng cao, ít chảy xước, ít méo mó, đeo hàng ngày rất ổn. Ở Việt Nam vàng 14K còn được gọi là vàng Tây. Nhưng 14K thì cũng có giữ tiền nhưng mà giữ không tốt, bán lại thì thường sẽ mất tiền công và giá không bám sát với giá vàng của thị trường. 14K một lần nữa để đeo chứ không phải là để cất két. Chuyển sang với 18K. 18K là loại mà nhiều người Việt rất thích khi mà mua trang sức. Vàng 18K có một điểm rất quan trọng là nhìn gần giống vàng nguyên chất nhưng cứng hơn nhiều. Ưu điểm của vàng 18K là màu vàng đẹp, sáng, ánh kim nhìn thích mắt, gắn đá rất tốt, thiết kế đa dạng và thể hiện đẳng cấp. Chính vậy nó được dùng làm trang sức cao cấp, nhẫn cưới và dây chuyền đắt tiền. Thì tất cả đều dùng vàng 18K. Nhược điểm là tất nhiên 18K thì nhiều phần vàng hơn thì giá vải cao và không phù hợp để tích trữ lâu dài. Vàng 18K ở đây chính là đỉnh cao của trang sức nhưng không phải là đỉnh cao của đầu tư. Và cuối cùng chúng ta có đỉnh cao của đỉnh cao, đó là vàng 24K. Đây là loại vàng có hàm lượng vàng gần như là tuyệt đối, lên tới khoảng 99,99%, nên chúng ta gọi là 9999. Nên trong đời sống người Việt chúng ta hay gọi là vàng ta, vàng dòng hay những cái tên vàng 9999. Dù gọi thế nào thì bản chất của nó vẫn xoay quanh một điều, đây là vàng nguyên chất ở mức độ cao nhất mà con người sử dụng trong thực tế. Điểm dễ nhận ra nhất của vàng 24K nằm ngay ở vẻ bề ngoài, nó có màu vàng đậm, sắc vàng sâu và nặng đô hơn hẳn so với vàng pha. Ánh kim của vàng 24K cũng rất rõ, nhìn vào là thấy ngay cảm giác vàng thật, không lẫn với những hợp kim khác. Tuy nhiên vẻ đẹp ấy đi kèm với một đặc tính quan trọng, vàng 24K cực kỳ mềm. Chính độ tinh khiết quá cao khiến các nguyên tử vàng liên kết lỏng lẻo, làm cho kim loại này dễ bị móp, dễ chảy và khó giữ form khi có va chạm. Vì quá mềm, vàng 24K rất ít khi được dùng để đeo làm trang sức hàng ngày. Nếu cố sử dụng thường xuyên thì nó sẽ nhanh chóng biến dạng méo mó và mất dáng ban đầu. Trong những trường hợp hiếm hoi mà vàng 24K được dùng để chế tác trang sức, nó thường là đồ cưới truyền thống, vòng trơn hoặc những món có thiết kế đơn giản, ít chi tiết và gần như là không gắn được đá. Những món này chủ yếu mang ý nghĩa tượng trưng, nghi lễ hơn là để đeo và sử dụng thường xuyên trong sinh hoạt hàng ngày. Vậy câu hỏi đặt ra là nếu không tiện đeo, không tiện dùng, vì sao người ta vẫn mua vàng 24K? Câu trả lời nằm ở một yếu tố duy nhất nhưng cực kỳ quan trọng, đó là nó giữ giá. Vàng 24K có giá bám sát trực tiếp với giá vàng thị trường, ít chịu ảnh hưởng của tiền công chế tác hay yếu tố thẩm mỹ. Dễ mua, dễ bán, dễ quy đổi thành tiền mặt khi cần và ít mất giá theo thời gian. Chính vì thế trong suy nghĩ của rất nhiều gia đình, vàng 24K được xem là của để dành, là tài sản tích trữ truyền đời, là thứ cất két chứ không phải để khoe ở trên người. Nói một cách nôm na cho dễ hiểu, vàng 24K về bản chất chính là tiền, chỉ khác là tiền ở dạng kim loại. Còn vàng 10K, 14K, 18K vẫn là vàng thật, nhưng sinh ra để phục vụ một vai trò khác, vai trò của trang sức, của cái đẹp, của sự tiện dụng khi đeo. Hiểu được sự khác biệt này, bạn sẽ tránh được rất nhiều nhầm lẫn và quan trọng hơn, tránh dùng sai loại vàng, sai mục đích hoặc là đánh giá người này là đeo vàng giả, người kia dùng không phải là vàng thật. Nói tóm lại, không có loại vàng nào tốt nhất cho tất cả mọi người, chỉ có loại phù hợp với mục đích của bạn. Nếu muốn đầu tư, tích trữ, hãy chọn vàng 24K 9999. Nếu muốn đeo hàng ngày, bền đẹp, chọn 14K hoặc 18K. Nếu muốn đẹp, rẻ và thay đổi thường xuyên, hãy chọn vàng 10K. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.